Just 1 minute. Thấy YouTube phải không các bạn? Dạ thấy rồi thầy. Ok, wait a minute. Thầy giờ mình bắt đầu nữa thầy. Sẽ lên đầu. Ok, xin chào các bạn. Thì hôm nay cô Tammy là giám đốc của tổng giám đốc của tổ chức chứng nhận quốc tế của Úc, gọi là NCO, tổ chức của NASA, đó là có cái cơ quan chứng nhận về tiêu chuẩn hữu cơ của Úc. Như thì cô Tammy sẽ chia sẻ với chúng ta cái việc audit, như là kiểm tra đánh giá cần những thông tin gì. Thì trong quá trình chứng nhận hữu cơ thì hôm nay thì cô sẽ chia sẻ với chúng ta ở góc độ tiêu chuẩn hữu cơ của Úc cũng như các tiêu chuẩn có liên quan. Okay, good evening and afternoon, Tammy. Today we would like to welcome you from NASAA Certify Organics, NCO. Tammy is the General Director of NCO, and she manage organic standard certification for NASAA and other international standard in Australia and South Asian countries. I Mekong Organics wish to thank NASAA involvement and NCO to support our project and to have a chance for her to share her experience, and hope our participant will join our NCO certification in Vietnam in the coming years. Thank you. Tammy, it's time for you, and off we chair the session. Thank you, Tammy. Thank you, Kian, for that wonderful welcome, and good evening to everybody. It's wonderful to have you all here, and I'm looking forward to sharing my presentation with you all this afternoon for you, this evening for me, in how to prepare your organic management plan or handling plan, and also what to expect when you're having your first organic inspection once you become certified. So as Kian mentioned, I am the General Manager of NASAA Certified Organic, and responsible for the certifications to many different standards around the world. Now, would you like to, am I able to share my screen? Yeah, you can do now. Okay, thank you. And Mitika, are you ready to translate? Just everybody, just bear with me for one moment while I get my screen ready for you. Yeah, thank you, no problem. Okay, can everybody see that? Yeah, we can see your screen now. Yes. And bear with me, I'm just trying to get rid of this thing across the top of my screen so that I can start the presentation. Okay. Wonderful. Okay. So just a little bit about NCO. I'll refer to NASAA Certified Organic as NCO from now going forward until we reach the end of the presentation. So we are recognised nationally and internationally as Australia's preeminent organic certification organisation, and we enable and support global market access.
Okay, hi, Miss Tommy. So firstly, I would like to introduce a little bit about myself. So I will be your translator today. Yep. Start presentation. Cô Tommy có nói về cái tổ chức NASA cũng như là chứng nhận của NASA hôm nay. Thì cô cũng giới thiệu sơ sơ đây là một cái tổ chức mà được Wonderful. Okay. quốc tế đánh giá cao, và cái tổ chức này cũng sẽ cung cấp chứng nhận hữu cơ About NCO. và chứng nhận NASAA Certified Organic as NCO from now going forward until we reach the end of the presentation. So we are recognised nationally and internationally as Australia. Hi Tommy. Yeah, that wasn't me. Okay. I think just repeat it again. So yeah, so I will translate a little bit shortly. Chào các bạn, thì hôm nay cô Tammy sẽ nói về NASA cũng như là chứng nhận hữu cơ của NASA. Thì chứng nhận này sẽ giúp cho các nhà sản xuất có thể tiếp cận được với thị trường thế giới. Yeah, keep going. Thank you. So the first thing that I'm going to talk to you about tonight is how to complete your organic management plan. And then after that, we're going to have a bit of a talk about what to expect during your inspection or audit. Thì hôm nay cô Tammy sẽ nói về cái cách mà chúng ta hoàn thiện một cái kế hoạch sản xuất hữu cơ như thế nào, và sau đó thì cô sẽ nói về những cái điều mà mình cần phải đạt được trong cái quá trình gọi là đánh giá. So what is an OMP? And I'll talk about OHPs as well, and why do I need one? So an OMP is an organic management plan, and an OHP is an organic handling plan. Thì ở đây cô Tammy sẽ nói về hai cái kế hoạch, đó là cái kế hoạch quản lý nông nghiệp hữu cơ, hay gọi là OMP. Cái kế hoạch thứ hai là kế hoạch mà gọi là mình sau thu hoạch, OHP. Thì cô sẽ nói về từng cái riêng lẻ. An OMP is like your story of how you run your farm or your handling facility. It's a documented plan, and it details all of your organic farming practices, and your OHP will detail your post-harvest packing and handling facilities. The documents allow you as operators to identify opportunities to fully achieve the objectives of organic aims and principles. Nói một cách ngắn gọn thì cái OMP ở đây tức là giống như một cái câu chuyện, giống như mình kể lại cho cái người đánh giá biết là mình đang làm gì. Về giấy tờ thì mình có thể nói là cái OMP hay là cái kế hoạch sản xuất hữu cơ ở đây là một cái kế hoạch mà nó sẽ bao gồm những cái phương pháp canh tác hữu cơ của mình như thế nào, các phương pháp mà gọi là sau thu hoạch là như thế nào, và cũng như là các loại thiết bị máy móc mà chúng ta sử dụng là như thế nào. Và những cái loại giấy tờ này cũng như là cái kế hoạch OMP này nó sẽ giúp cho nhà sản xuất mình có thể là mình định hướng được, mình biết được là cái kế hoạch, cái cơ hội của mình nó như thế nào để mà mình có thể là mình đạt được. The OMP describes your methods of monitoring your management and the performance of your entity, and it's the way of you showing how you are compliant to the standards. Cái kế hoạch OMP này nó sẽ miêu tả về cái cách mà mình sẽ giám sát cái phương pháp thực hiện của mình như thế nào, cũng như là những cái kết quả của mình nó được thực hiện như thế nào, để nó có thể là đảm bảo được là mình đang tuân thủ theo đúng cái tiêu chuẩn hữu cơ mình đang đi theo. The OMP describes how things are done on a farm or in a handling facility, which enables people that are coming to work for you to understand how different methods and management
strategies need to be carried out. And then it will also be used at your inspection and at the certification review to verify that you are carrying out your farming activities or handling and packing activities in the way that your OMP describes. Thì cái kế hoạch OMB này thì nó sẽ miêu tả tất cả những cái hoạt động của mình ở trên cánh đồng cũng như là ở bên trong, chẳng hạn như là mình chế biến sau thu hoạch, mình xử lý như thế nào. Thì cái kế hoạch OMB này thì nó sẽ phục vụ cho những cái người mà làm cho mình, thì họ sẽ biết được là cái phương pháp mình đang làm hiện tại như vậy. Bên cạnh đó nó cũng phục vụ cho những cái nhóm mà đánh giá, khi mà họ tới họ sẽ biết được là hiện tại mình đang làm như thế và nó có phù hợp với cái tiêu chuẩn hữu cơ hay không. So I've broken up the steps of completing your OMP into 4 different sections, and we'll just go through those, and I will try to switch over to an example template of an OMP and show you those different sections as we go through. So the first step is to select the certification programs that you want to be certified for, and that means what countries or markets you want to be able to access, and then sign the statement of commitment, and that just says that you agree to abide by the requirements of the standards that you are wanting to be certified to. Thì cô Tammy sẽ nói cho chúng ta biết về những cái bước như thế nào để mà mình có thể là mình hoàn thiện được cái kế hoạch hữu cơ OMB của mình. Thì cái bước đầu tiên là mình phải xác định được là cái quốc gia nào và cũng như là cái thị trường nào mà mình hướng tới, thì từ đó mình sẽ chọn được cái chứng nhận hữu cơ, cái tiêu chuẩn hữu cơ. Sau đó mình sẽ ký vào cái cam kết, để nói lên rằng là mình đồng ý là mình sẽ tuân theo cái yêu cầu của cái tiêu chuẩn hữu cơ đó. The next step is to develop your farm map. The farm map is really important. It identifies different areas of your property or your facility, and also says what you're going to produce where, and it highlights any areas where there might be risks to the integrity of any organic product that is grown on that area. Thì cái bước tiếp theo là cái bước là mình sẽ vẽ lên cái bản đồ cái trang trại của mình. Thì cái bản đồ này nó phải bao gồm là cái khu vực mà sẽ được chứng nhận, và cũng như là những cái sản phẩm nông sản bên đó trong đó, và nó cũng phải nói lên những cái khu vực xung quanh như thế nào, cũng như là những cái chẳng hạn ở đây cô Tammy có nói là chẳng hạn như là về cái vùng đệm hoặc như cái khu chắn gió, và cũng như là những cái khu vực mà nó có khả năng bị lây nhiễm chéo. I'm just going to transfer over to the template. Can you see the template, or are you still seeing the presentation? Yes, I do. Yes, great, thank you. So this is a template that is freely available on the NCO website, and I've put a link into the website page in the presentation later. Thì cô Tammy, sorry, cô Tammy sẽ chiếu cho chúng ta xem cái kế hoạch OMB là như thế nào. Thì cái kế hoạch này trong cái slide nó cũng có cái đường link dẫn tới cái trang web để chúng ta download. So the 2 sections that I've just discussed with you is the statement of commitment, which is the top section, and it has a list of certification programs that you can tick to say which ones you want to be certified to. And then if we move down a little bit. Can you keep that so I can show about the statement of commitment? Yes. Thì cô Tammy giới thiệu đầu tiên là, như chúng ta cũng có nói khi nãy, là đầu tiên là về cái cam kết thực hiện, là đầu tiên là chúng ta sẽ chọn cái chứng nhận hữu cơ mà chúng ta mong muốn theo đuổi, chẳng hạn đây có NASAA của Mỹ, của Nhật, của châu Âu, vân vân. And then this section here is where you would put the details that are relating to your farm map. And you would tick here the sections that are included in your map.
Thì tiếp theo là về cái bản đồ ở trong cái trang trại của mình. Thì nếu mà có những cái, chẳng hạn đây thì có là cái khu vực chắn gió, những cái con đường, hoặc là những cái hàng rào, ờ, hoặc là những cái hồ nước này nọ rất là nhiều. Thì nếu mà trong cái trang trại của chúng ta có cái phần nào thì chúng ta cứ tích tích vào đó. The next step is to define what you do. So this is quite a lot of detail in this slide, and I'm not going to go through it all step by step with you. But this is where you go and put all the details to how you manage all the different things that happen on a farm. And in the OMP template, which I'll show you in a minute, it has an area under each of these where you can talk about any risks that you've identified and how you're going to manage those risks. So you might have a risk to water, which might be because you are downstream from something that may cause contamination. So you would put that in your OMP, and then you would talk about how you're going to manage that risk, whether that's through regular testing or any other planting of vegetation, anything that you will use to manage that risk. Thì cái bước thứ ba là chúng ta sẽ nói về cái cách mà chúng ta quản lý cái trang trại của mình như thế nào. Ở đây thì có rất là nhiều nhiều cái mảng. Thì cô Tammy sẽ nói cho chúng ta về một vài mảng quan trọng. Chẳng hạn như đây cô có nói về cái quản lý nước. Thì đây nếu mà cái trường hợp mà cái trang trại của chúng ta nằm ở cuối nguồn thì nó sẽ rất là dễ bị chẳng hạn như là bị nước từ những cái chỗ đầu nguồn nó sử dụng, nó ô nhiễm, nó sẽ đi vào cái nguồn nước chính. Thì mình sẽ làm những cái biện pháp như thế nào, có thể trồng cỏ để nó hấp thụ, hoặc là mình quản lý nước như thế nào đó để giảm được cái rủi ro này. And then the documentation section gives you the opportunity to write down what documentation you use on your operation to enable NCO inspectors to verify that the products produced by you are compliant with the standards. So that means all of your planting records, all of your sales records of where you got your seeds from, all of those sorts of things. Thì cái bước tiếp theo là cái bước gọi là mình sẽ ghi chép lại. Thì ở đây thì cái bước ghi chép này rất quan trọng, thì nó để giúp cho cái người mà họ đi tới họ đánh giá cái trang trại của mình, họ sẽ biết được là mình có làm đúng với những cái gì mà mình đã cam kết hay không. Thì về cái nhật ký hoặc là những cái loại giấy tờ mình cần ghi chép lại, chẳng hạn như là về cái đầu vào mình sử dụng là gì, và mình sản xuất ra sao, và những cái hóa đơn mua bán của mình là như thế nào. And I'll show you those sections in the template. Thì cô Tammy sẽ cho chúng ta xem cái phần đó trong cái mẫu như thế nào. So this page is an example of some areas that you would fill out, and I'll look at biodiversity and environment. So you need to have at least 5% of the land set aside from intensive production and maintained with natural vegetation. So you would write down your biodiversity and environment management, and then in the next section, in the yellow section, you would look at any risks that may compromise the organic integrity and indicate how the risks are managed. Thì chẳng hạn ở đây cô Tammy có đưa ra một cái mục đó là về đa dạng sinh học và về môi trường. Thì ở đây là làm sao mình để có ít nhất là 5% cái diện tích của đất của chúng ta là được sử dụng để cho cái tự nhiên, chẳng hạn cây cối tự nhiên. Thì bên chúng ta phải miêu tả ở trong cái ô đó, và bên cạnh đó chúng ta cái mục ở phía dưới màu vàng nhạt, thì chúng ta cũng phải nói lên là có những cái rủi ro nào mà nó có thể ảnh hưởng tới cái tiêu chuẩn, hoặc là cái quy trình của chúng ta, và làm sao để mà có thể quản lý được. Yep.
The best way to develop your organic management plan, if you run through the standard that you want to be certified for, and you usually find that you can look at the sections of your OMP and match them up with the sections of the standard, and that will tell you how you need to operate and how to be compliant and what the standards are for the different areas of your organisation. Thì ở đây cô Tammy cũng có nói là chúng ta có thể là chúng ta đi qua từng cái mục của cái tiêu chuẩn hữu cơ NASAA, có cái bảng ở trên cái trang web của NASAA, thì chúng ta có thể đi qua từng một, từng cái mục để chúng ta biết được nó như thế nào, để chúng ta có thể điền cái OMP nó dễ hơn. There are free information sheets on developing an OMP or an OHP on our website, and also the templates like the one that I'm showing you at the moment, and I've provided the link in the presentation. Thì hiện tại ở trên cái trang web của NCO hoặc là NASAA thì có cái mẫu chúng ta có thể lên đó chúng ta tải về. And it's important to note that you are not required to use any particular template when you develop your OMP, OHP. They are there for you to use if you choose to use them. But as long as you develop an organic management plan or handling plan that is compliant with the standards, you can do that in whatever format that you choose. Cô Tammy cũng có nói là cái việc mà chúng ta làm theo mẫu cũng được, nhưng mà cũng không quan trọng, miễn mà làm sao chúng ta có thể chứng minh được ở trong cái kế hoạch OMP của chúng ta là chúng ta đã tuân thủ theo đúng cái quy trình mà cái chứng nhận hữu cơ mà chúng ta chúng ta sử dụng. And I'll just quickly run through the rest of the sections just so that you can see. So these are very similar to the example part that I showed you before. And you can just see that for every section underneath there is the risks and how risks are managed. Thì cô Tammy đang chiếu cho chúng ta là xem nó cũng tương tự như cái mục về đa dạng sinh học và môi trường khi nãy, nó cũng có hai phần. Một là chúng ta giống như là mô tả lại cái cách mà chúng ta làm như thế nào tới với cái từng mục chúng ta quản lý như thế nào, và có những cái rủi ro như thế nào ở cái ô màu vàng nhạt, và cũng như là làm sao mà chúng ta quản lý được cái rủi ro đó. Yeah. And you complete the sections that are relevant to your operation. So if you don't have livestock, then you don't complete the livestock section. So can you explain a little bit about that? So the sections above are about inputs, and then above that talks about plants. So if you only have plants and you're doing crops and you don't have any animals, then you would fill out the plant sections, but you wouldn't fill out the livestock section, which is this part here, because you don't have any livestock. Yeah, I got it. Cô Tammy cũng có nói là cái mục nếu mà trong cái trang trại của chúng ta mà chúng ta trồng cây thôi, thì chúng ta sẽ chỉ điền vào cái ô mà có nói về cái giống cây trồng chúng ta sử dụng như thế nào và cái nguồn ở đâu thôi. Còn nếu mà chúng ta không có nuôi gia súc gia cầm, chúng ta không cần phải điền vào. Okay. So that's the end of our first section on how to complete your OMP. And now we're going to move on to what to expect during your inspection. Thì cô Tammy cũng vừa hoàn thành xong cái phần về cách mà làm sao chúng ta có thể điền vào cái mẫu OMP, và sau đây là chúng ta sẽ đi vào cái phần là cái điều gì chúng ta cần phải có trong cái buổi mà đánh giá. So there are 4 main stages to an on-site inspection for organic certification. The first one is the opening meeting.
Second one is the tour of your property or facility. The third one is the review of the OMP or OHP and the supporting records that enable the inspector to verify that you're operating in compliance with the standards and what you say you're going to do in the OMP. And then the last one is your closeout meeting. Thì cái quy trình đánh giá tại cái trang trại nó sẽ gồm có là bốn bước. Bước đầu tiên là sẽ có một cái buổi gặp mặt giữa cái bên đánh giá và cũng như là cái người sản xuất. Và cái thứ hai là cái bên đánh giá họ sẽ đi tham quan cái khu vực sản xuất cũng như là những cái nơi những cái nhà xưởng. Và cái thứ ba nữa là cái người đánh giá họ sẽ xem xét cái kế hoạch sản xuất kế hoạch quản lý hữu cơ của mình như thế nào, cũng như là những cái giấy tờ chứng minh thì để những người đánh giá họ đảm bảo là chúng ta tuân theo cái tiêu chuẩn hữu cơ. Và cuối cùng là sẽ có cái buổi họp mặt nhưng mà để mà tổng kết lại. So for the opening meeting, the inspector will run through the scope of the inspection, which means what standards the operation is certified to and which standards will be inspected against. They'll talk about the order that they'd like to do the inspection in. That may change depending on weather and how, if it's hot or raining, they may choose to do things in a slightly different order. And they'll discuss what records will be required during the document review part of the inspection, so that the operator has got the opportunity to ask somebody to go and gather any documentation that they may not have at hand while they're doing other parts of the inspection. And then they'll have some time during that opening meeting for the operator to ask any questions that they've got about the inspection process. Thì cái bước đầu tiên là chúng ta sẽ gặp gỡ. Thì trong cái buổi gặp gỡ này cái người đánh giá thì họ cũng sẽ cho chúng ta biết được là cái tiêu chuẩn mà hữu cơ mà chúng ta đang làm theo là như thế nào, và từ đó họ sẽ đưa ra cái mục tiêu của cái buổi đánh giá này là như thế nào, và thứ tự các bước đánh giá sẽ diễn ra sao. Và sau đó thì họ sẽ cho mình biết được là những cái loại giấy tờ nào sẽ cần thiết trong suốt cái quá trình mà xem xét, cũng như có thể là bao gồm những cái hóa đơn hoặc là những cái giấy tờ về chứng minh nguồn gốc này nọ. Và họ cũng có thể sẽ hỏi bất cứ một câu hỏi nào cho cái người sản xuất. So the second stage is the site tour. So for primary production or for a farm, the inspector will go asked to look at various different parts of the property. They'll look at production units, storage units, so where any inputs or harvested product is kept, cropping areas and harvesting zones. Then they'll go through, as I said, with the storage units, where the storage of the harvest is, and preparation and processing, package and storage facilities. And this inspection of the site will also include any non-organic production or storing or processing areas. The reason for that is to enable them to assess whether there is any risk of contamination between organic and non-organic production areas. Cái bước thứ hai đó là cái người đánh giá họ sẽ đi tham quan cái nơi sản xuất. Thì họ sẽ đi tham quan là những nơi chẳng hạn như là cái nơi sản xuất những cái thiết bị sản xuất, hoặc là cái nơi để lưu trữ những cái thiết bị lưu trữ, chẳng hạn như lưu trữ về các nguyên vật liệu đầu vào, cũng như là nơi lưu trữ các sản phẩm mà chúng ta thu hoạch được, các khu vực ruộng mà chúng ta thu hoạch, chẳng hạn, hoặc là những cái khu vực mà chúng ta sơ chế biến, đóng gói, và ngay cả những cái nơi mà nó có thể là chứa những cái nguyên vật liệu hoặc là không hữu cơ là vô cơ,
Bởi vì cái này rất là quan trọng vì nó có khả năng là nó lây nhiễm lên sản phẩm hữu cơ. I'll have a look at the farming management skills and what practices are being used on the property. So they'll have a look at the soil management and they'll feel the soil and have a look at the quality and the nature of the soil and how your crops are looking. They'll look at your water source and if there's any filtration being used, whether that's appropriate and compliant to the standards. Bên cạnh đó thì người ta cũng sẽ đánh giá những cái kỹ năng mà quản lý cái trang trại của mình, thì nó cũng có thể là bao gồm chẳng hạn như cái kỹ năng mà quản lý đất như thế nào, và có thể họ sẽ xem cái đất chất lượng nó ra sao, cái điều kiện đất ra sao, và cái cây trồng nó như thế nào, về nguồn nước sử dụng như thế nào và cái nguồn cung cấp ở đâu, cũng như là những cái yếu tố khác về môi trường, về sức khỏe của vật nuôi, vân vân. To look at sustainable environmental management practices to make sure that there's been healthy soils and things are being put back in, that there's not lots of bare earth because things are being overused. If you have stock, they'll look at the numbers of them and the management and the health of the stock. And then they'll look at the inputs into your system and make sure that the inputs that you are using and that you've got in your sheds match what you have listed on your organic management plan. And finally, they'll look at the management of external risks and preventing contamination from genetically modified materials or parallel production. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ xem xét về cái cách họ quản lý về cái môi trường như thế nào. Chẳng hạn đây chúng ta xem cái đất được quản lý như thế nào để mà đảm bảo là đất nó không có bị trọc, nó không có bị trống. Về cái đàn nuôi vật nuôi thì chúng ta phải xem coi cái sức khỏe của đàn vật nuôi như thế nào, về cái số lượng, chúng ta có cái cách quản lý như thế nào, và chúng ta phải kiểm tra cái đầu vào, cái nguồn đầu vào của chúng ta như thế nào. Và bên cạnh đó chúng ta phải xem cái cách mà cái người sản xuất người ta quản lý những cái rủi ro bên ngoài như thế nào, chẳng hạn như là cái lây nhiễm chéo từ cái cây trồng mà gọi là chuyển đổi gen. Bên cạnh đó chẳng hạn như những cái phương pháp mà sản xuất song song là vừa có hữu cơ và vừa có vô cơ cùng một cái trang trại. Parallel production is where you may have started converting part of your farm over to organic certification while you have some other areas that are still being managed outside of organic certification. And there are risks of contamination in that, and you need to be working through a plan to convert the whole property to organic certification over a period of time. But while you're going through that process, you need to have good management processes in place to make sure that you are preventing any contamination between the non-certified areas and the certified products. Về cái sản xuất song song ở đây tức là mình sẽ một cái khu vực sẽ chuyển đổi sang hữu cơ, trong khi cái khu vực khác thì vẫn chưa được chuyển đổi, thì ở đây nó sẽ có cái rủi ro nó sẽ bị nhiễm qua lại lẫn nhau. Chúng ta phải làm sao đó có cái kế hoạch. Chúng ta có thể là một là chúng ta sẽ chuyển đổi hoàn toàn cái diện tích đất chúng ta sang hữu cơ luôn, hoặc chúng ta phải có cái kế hoạch làm sao để có thể đảm bảo là hai cái khu vực này nó cách biệt hoàn toàn. Where your operation is a processing facility, the inspector, excuse me, sorry, I just need to disconnect the device, which is It's okay. Yeah. So when it's a processing facility, the inspector will go through the facilities and look at the plant and equipment, and they'll look at your storage areas and your processes and procedures. So they'll look at cleaning down of the plant and equipment, making sure that if you are parallel processing, so you're processing certified organic and conventional products in the same processing facility,
that there is sufficient clean down between the two, and processes in place to make sure that there's no contamination. They'll look at where you're sourcing your ingredients from and making sure that they are certified to the correct standards. They'll look at the packaging materials and also the labelling and your pest control. And they'll look at your recipes and make sure that the recipes that you're using in your facility matches the approved recipes and the approved labelling that have been approved by NCO office. Thì cái bước tiếp theo sẽ là cái bước mà chúng ta sẽ người đánh giá họ sẽ đánh giá cái nơi chế biến, chẳng hạn ở đây là đánh giá về thiết bị, các loại máy móc, khu vực lưu trữ, thì đây sẽ có lưu trữ cái nguyên vật liệu như thế nào và chúng ta chế biến như thế nào, cái quy trình như thế nào, và chẳng hạn là chúng ta phải đảm bảo là cái hệ thống này, cái khu vực này nó sẽ được quản lý, chẳng hạn như về lây nhiễm chéo, chẳng hạn như về cái khu vực chế biến sản phẩm hữu cơ cũng như là sản phẩm không phải hữu cơ, hạn chế lây nhiễm chéo đối với chẳng hạn như đây là cái sản phẩm biến đổi gen thì nó không có được trộn lẫn với nhau trong cái khu chế biến, và cái nguồn nguyên liệu chúng ta lấy từ đâu và đem về chúng ta xử lý có đúng cách hay không. Về cái cách đóng gói thì chúng ta đóng gói như thế nào, có phù hợp hay không. Cái tiếp theo là cái phương pháp mà chúng ta lau chùi rửa như thế nào, và cái phương pháp mà chúng ta kiểm soát giống như ở trong cái khu xưởng chúng ta kiểm soát các loại côn trùng, các loại như thế nào để nó không có tác động tới chất lượng sản phẩm ở trong đó. Và chúng ta cũng cuối cùng là chúng ta phải xem coi cái sản phẩm cũng như là cái công thức chế biến sản phẩm, rồi cái dán nhãn coi nó có được chấp nhận hay không. The inspector may talk to staff in the processing facility and ask them how they go about particular activities in the facility, and then compare that to the OMP or the OHP to make sure that they are doing things in the way that it's documented. Thì cái người sản xuất, cái người đánh giá thì họ có thể là họ sẽ hỏi cái người sản xuất là về cái quy trình sản xuất như thế nào, cái quy trình chế biến như thế nào, và sau đó họ sẽ so sánh lại với cái kế hoạch sản xuất hữu cơ, cái OMP của chúng ta, họ xem coi hai cái nó có khớp nhau hay không. The next stage is the document review. So during the document review, the inspector will make sure that things are happening in the same way as they're recorded in your OMP or OHP. Verify that it's a sound and compliant operating system. They'll ask for copies of records of any products that have been bought in, that you have got organic certification certificates for those products, and that they are certified to the same programs as what you are certified to. I'll just pause there. Cái bước thứ ba đó là cái bước là sẽ cái người đánh giá họ sẽ xem những cái chứng từ của mình, của người sản xuất như thế nào, họ xem để họ xác nhận xem cái phương pháp canh tác coi nó có đúng giống như là được ghi nhận trong cái kế hoạch sản xuất hữu cơ OMP hay không, và họ cũng sẽ dựa vào đó để họ xác nhận là cái phương pháp làm nó làm đáng tin cậy và nó sẽ tuân thủ theo cái tiêu chuẩn hữu cơ, và họ sẽ dựa vào cái mục tiêu lúc ban đầu, họ sẽ hoàn thành cái việc kiểm toán, cái việc đánh giá, và họ sẽ chẳng hạn như nếu mà có cái bằng chứng nào về cái việc mà không chấp hành hoặc là không làm đúng như cái tiêu hữu cơ mà bị phát hiện, thì họ sẽ thu thập thông tin đó lại, thu thập các bằng chứng đó lại. They'll complete audit trials and in-out balance across the scope of the system. And an example is if you were planting pumpkins
They would ask to see the records of the seeds, whether they were held over from a previous year or purchased, and if they were purchased, to make sure that they were certified or approved seeds, and if not, that you had a derogation. Then they would look at the planting records, looking at wanting to know what areas of the property the seeds were planted in, and verify that against your map. Chẳng hạn ở đây thì cái trường hợp mà trồng cái cây gọi là cây bí, thì chẳng hạn như là chúng ta có thể là người sản xuất người ta xem coi cái hạt giống này, cái nguồn gốc từ đâu, có thể là người ta giữ giống lại, người ta có thể là chia sẻ với nhau, hoặc là người ta có thể là người ta mua thì nếu mà mua thì là mua ở cái nguồn gốc nó như thế nào, có được chấp thuận hay không. Và bên cạnh đó thì người ta cũng sẽ xem về về cái quy trình canh tác của cái bí này như thế nào. Then they'll look at your harvest records and compare your harvest records to your sales to make sure that you are not selling more than what you've harvested. This process is quite easy if you have got good record keeping. Good record keeping is very important, and it makes this process quite easy for the operator and for the inspector. Thì tiếp theo là họ sẽ xem về cái giấy tờ chứng minh về cái năng suất của chúng ta sau khi thu hoạch là bao nhiêu, và họ sẽ có thể là so sánh với cái sản lượng mà chúng ta bán ra nó như thế nào, để xem coi hai bên nó có khớp với nhau hay không, hay là có một bên nó sẽ nhiều hơn, chẳng hạn như chúng ta sản xuất ít nhưng mà lại bán ra nhiều. Thì nếu mà trường hợp mà chúng ta từ đó thì chúng ta có thấy là nếu mà chúng ta lưu lại những cái giấy tờ có liên quan một cách là đầy đủ chính xác, thì cái quy trình đánh giá nó sẽ dễ dàng hơn. And if there is any non-compliance observed, then they'll collect evidence of that to forward onto the office to be looked over during the certification review. Thì sau khi mà chẳng hạn như họ có đầy đủ những cái giấy tờ, thì họ sẽ đem về văn phòng, họ sẽ xem xét lại. And the last stage is your closing meeting. During the closing meeting, the inspector will talk about the outcomes of the inspection. They'll talk about the things that they saw that are being done really well. And they'll also talk about any non-compliances that were identified, so you're fully aware, and provide an opportunity for further information to be provided on that. And then they'll talk about the next steps in the process, which is the inspection report will be lodged with the NCO office, and then a certification officer will do a review of the report and all supporting documents and make a certification decision. And then that will be communicated to the operator from the office. And then they'll ask if there are any questions from the operator about anything that's been discussed or about any part of the inspection process. Thì cái bước 4 là cái bước gọi là họp mặt, gọi là có cái buổi họp là để chúng ta chốt lại cái buổi đánh giá. Thì trong cái buổi này thì giống như là cái người đánh giá thì họ sẽ cũng như là họ dựa vào những cái kết quả mà họ tham quan, họ đi kiểm tra, họ đánh giá, thì họ sẽ nói về cái kết quả của cái buổi đánh giá như thế nào. Và nếu mà trong trường hợp nếu mà nó có những cái trường hợp nào mà họ phát hiện được cái lỗi mà không có, hoặc là những cái điểm nhỏ nhỏ mà không có thực hiện theo đúng, thì họ sẽ nói về cái điều đó. Và cái bước tiếp theo thì họ sẽ là đánh giá, và họ sẽ xem xét lại tất cả những cái thông tin hoặc là những cái giấy tờ họ thu thập được, và họ sẽ đưa ra cái quyết định là có cái chứng nhận hay không, có cái chứng nhận hay không. Và họ cũng có thể là hỏi xem cái người sản xuất xem họ có những cái câu hỏi nào hoặc là những cái thắc mắc nào từ những cái kết quả của cái người đánh giá hay không. Inspections are not scary. They're a fantastic way for people to
show the wonderful ways that they're managing their operations and the wonderful things that they're doing. And where any areas of improvement are identified, that's a fantastic way to take that and be able to make continuous improvement. Cô Tammy cũng nói là thực sự là cái việc đánh giá này nó không có quá là khó khăn mà cũng như không có khiến mình phải lo lắng, thì nó cũng rất là dễ dàng cũng như là nó dễ chịu nếu mà chúng ta chuẩn bị đầy đủ hồ sơ giấy tờ, và nó cũng có thể giúp chúng ta là có thể cải thiện được cái phương pháp canh tác của chúng ta tốt hơn trong tương lai. That is the end of my presentation. Thank you very much. Yeah, thank you, Tammy. Thank you so much, Ms. Tammy and Mr. Khan. And thank you, Tammy, for your presentation. It's pretty good. I think it's pretty helpful to participants today. So what's going next? So we will spend around 10 minutes for the participant to fill in the link, the Google Forms. I also put the link in the Google Form, so participants we can accept the link, and then in that link we have some questions that you sent us before. So spend around 10 minutes for them to give their opinions about these questions. After that, we will divide them into like 2 groups for group discussion between 30 minutes, and after that we will get back to present what they discussed during the group discussions. And so during that time you can take a break, and then you can get back around like around 8:30 p.m. Canberra time. That's okay for you? Sure. Yeah, thank you so much. So I don't need to come back in until 8:30, is that what you said? Yeah, I think 8:25. 8:25. Yeah. Thank you. Yes, no problem. Okay, I see you Thank then. you, and see you then. Yeah, thank you. Dạ, em xin chào các anh chị ạ. Thì đầu tiên em xin được cảm ơn các anh chị đã lắng nghe cái bài trình bày của cô Tammy ngày hôm nay ạ. Thì cái phần tiếp theo thì em xin mời tất cả quý thầy cô và các anh chị có thể mình dành khoảng tầm 10 phút để cùng truy cập vào cái đường link mà em đã gửi trong cái chatbox. Thì mình sẽ dành 10 phút để trả lời 2 câu hỏi mà cô Tammy gửi chúng ta. Thì hiện tại bây giờ đó là 3 giờ 47 phút. Thì đến khoảng tầm 3 giờ 57 phút thì mình sẽ trở lại và mình sẽ tiến hành chia nhóm để thảo luận 2 câu hỏi của cô ạ. Em xin mời quý thầy cô các anh chị cùng truy cập đường link và chia sẻ ý kiến của mình. Em xin mời các anh chị. Hiện nay trên màn hình thì tụi em cũng đã ghi nhận một vài ý kiến trả lời của các anh chị. Hiện tại mình sẽ có 2 câu hỏi mà cô Jenny gửi đến cho lớp của mình, đó là câu hỏi đầu tiên đó là bạn nghĩ OMP và OSP sẽ hỗ trợ thế nào trong việc quản lý rủi ro ô nhiễm đối với tài sản hoặc cơ sở của bạn. Và cái câu hỏi thứ hai mà cô Jenny gửi đến cho lớp đó là bạn thấy lợi ích của việc kiểm tra giá hàng năm là như thế nào, là gì. Thì đây cũng là 2 câu hỏi chính mà chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận trong cái phần thảo luận nhóm. Nếu quý thầy cô anh chị có gặp trục trặc nào trong việc mà truy cập vào đường link thì có thể cho em hay để có thể điều chỉnh lại. Em xin cảm ơn. Dạ, còn nếu anh chị nào đã điền xong thì mình có thể tận dụng 10 phút để mình có thể nghỉ là cái mình quay lại và cái phần thảo luận nhóm. Đang đọc cái này lên
hỏi Dạ thầy. Dạ sao thầy? đang chờ để mình tổng kết cái này phải không? Dạ hiện tại thì bây giờ mình đang dành 10 phút cho các anh chị truy cập đường link để mà cùng chia sẻ ý kiến của mình qua hai câu hỏi của cô á thầy. Dạ, sau khi kết thúc 10 phút thì các anh chị sẽ quay lại mình mới chia thành hai nhóm để thảo luận. Dạ. Dạ có một số mấy anh chị vừa tham gia vào Zoom. Thì đây em sẽ gửi lại cái phần đường link để mình truy cập câu hỏi. Hiện tại thì cả lớp mình đang dành khoảng thời gian 10 phút để cùng nhau truy cập cái đường link câu hỏi bên Google Form á. Thì ngày hôm nay thì cô Trâm Mì có hai câu hỏi gửi lên lớp của mình. Thì em sẽ gửi cái đường link lại để cho các anh chị mới vào có thể truy cập được. Giống như là instead of người ở instead of mẹ dạy nó như là
Giờ mình còn 1 phút nữa mình sẽ cùng nhau tiến hành chia nhóm để thảo luận. Giờ em xin mời tất cả các anh chị cùng quay trở lại để mình có thể tiến hành chia nhóm để thảo luận. Em xin mời Đăng ơi, em có thể giúp chia lớp mình thành 2 nhóm để các anh chị có thể cùng vào nhóm để thảo luận. Cảm ơn em. Các anh chị khi mà đăng chia nhóm thì các anh chị có thể vui lòng là bấm chọn và tham gia vào nhóm của mình nhé. Thì hôm nay mình chỉ chia thành 2 nhóm tại vì có 2 câu hỏi mình chỉ chia thành 2 nhóm để thảo luận chung vào 2 câu hỏi này. Sau khoảng 30 phút thì mời các anh chị cùng quay trở lại phòng họp chung, thì chúng ta sẽ mời đại diện của từng nhóm có thể là trình bày lại những gì mà nhóm mình đã thảo luận để có thể trao đổi với cô Tammy. Thì sau khi từng nhóm đã trình bày xong thì mình tiến hành trả lời những câu hỏi mà chúng em có thể thu thập được qua chatbox hoặc là từ những câu hỏi mà các anh chị đã gửi cho cái Google Form. Hôm nay thì mình sẽ có 2 nhóm. Nhóm 1 thì sẽ do chị Nguyễn Thị Hồng Công điều phối, và nhóm 2 thì sẽ mời cô Yvonne để điều phối ạ. Nhóm 1 sẽ cùng nhau thảo luận về câu hỏi đầu tiên, đó là bạn nghĩ OMP và OSP sẽ hỗ trợ như thế nào trong việc quản lý rủi ro ô nhiễm đối với tài sản hoặc cơ sở của mình. Còn nhóm thứ 2 thì sẽ cùng nhau thảo luận về câu hỏi là bạn thấy được lợi ích gì của việc kiểm tra đánh giá hàng năm. Thì đây là 2 cái câu hỏi dành cho 2 nhóm. Bây giờ xin mời Đăng chia lớp thành 2 nhóm để Đăng nha. Dạ, cảm ơn anh rất nhiều ạ. Em đã mở phòng ạ. Nhờ các anh chị mình chọn đồng ý để mình vào phòng mình thảo luận ạ. Đăng ơi, nếu mà cô Tammy quay lại trong khoảng thời gian mà trước hơn khi mà nhóm kết thúc thì em có thể nói cô đợi trong vài phút nhé. Cảm ơn.
Dạ, em xin chào các anh chị. Mình còn ở phòng chính nên mình chọn đồng ý để vào phòng Zoom để mình thảo luận ạ. Nếu mà trong quá trình mình vào mà mình không có vào được hay là có trục trặc gì thì báo em ạ.
Rồi mình trở lại Zoom chính này ha. Xin mời các anh chị cùng quay trở lại phòng họp trên chung ạ. Hello, Tammy, are you back? Bài hôm nay hay nhưng mà ít người inspector quá cho nên là Yes, I'm back. Yeah, sorry for letting you wait for quite a few minutes. And welcome back. So now it's member from the group we represent the group to present what it is during the group discussions. And Mr. Khan will have to translate so we can understand what they present. Is that all right for you? Sure. Yeah, thank you. And dạ bây giờ thì em sẽ xin mời đại diện của nhóm 1, tại vì lúc nãy thì nhóm 1 mình cũng kết thúc hơi vội và cũng chưa có mời được anh chị nào đại diện nhóm trình bày. Chị Hồng Công, mình có thể mời một anh chị trong nhóm mình trình bày cho nhóm 1 được không ạ? Chị Liên ơi, em mời chị Liên ở Vinasummit. Có thể là thay mặt nhóm 1 để trình bày kết quả thảo luận được không chị? Dạ vâng ạ. Dạ em mời chị Liên, em cảm ơn chị. Dạ. Vâng ạ, em xin được thay mặt nhóm 1 chia sẻ lại những cái thảo luận mà các anh chị đã vừa trao đổi lúc trao đổi nhóm ạ. Thì đối với cái câu hỏi là cái OMP sẽ hỗ trợ như thế nào trong việc quản lý rủi ro ô nhiễm đối với tài sản hoặc cơ sở của bạn ấy, thì chỗ anh Bình có chia sẻ là cho em lại slide lúc nãy vậy. Dạ vâng ạ, anh Bình có chia sẻ đây là một trong số những cái tài liệu mà yêu cầu bắt buộc để thực hiện, nên là khi thực hiện thì cần chú ý các cái điều kiện thực tế của đơn vị, ví dụ như là quy trình sản xuất và các cái điều kiện để đảm bảo cái dây chuyền sản xuất nó hoạt động tốt. Thì mình cần chú ý vào vai trò của quản lý nhóm để có thể phát hiện các cái rủi ro cũng như các cái kiểm soát khác. Thì cần dựa vào cái điều kiện thực tế để xem xét và quản lý. Như là hiện nay ở Việt Nam thì cái diện tích hữu cơ nó vẫn còn nhỏ lẻ manh mún. Thì việc lên kế hoạch để khi triển khai là cũng phải là một quá trình dài và vất vả. Và khi truyền tải cái kế hoạch đấy thì các cái thành viên thì phải đảm bảo là phải chia sẻ để cho nó thấu hiểu và vận dụng tốt để đạt được thành công. Đối với cái đơn vị của em ấy thì sẽ phân ra làm những cái nhóm phụ trách chuyên sâu. Ví dụ như là nhóm đào tạo thì sẽ liên quan đến những cái hồ sơ đào tạo, tập huấn tiêu chuẩn và những cái quản lý của vùng trồng. Còn đối với nhà máy thì sẽ có phần bộ phận làm việc với đơn vị chứng nhận để khai những cái form thông tin đối với đơn vị chứng nhận, để bên tổ chức chứng nhận người ta sẽ duyệt những cái hồ sơ đó trước khi người ta đánh giá mình. Thì đó là những cái mà của bên em. Em xin slide tiếp theo ạ. Thầy Kiền có chia sẻ là thầy thì cũng đang hỗ trợ doanh nghiệp để làm cái thủ tục để chuẩn bị đánh giá. Tuy nhiên là cái sự hỗ trợ thì mình nên là hướng dẫn thôi, còn doanh nghiệp phải tự làm để nâng cao năng lực. Chứ nếu như mà mình làm hộ thì những cái năm sau ấy mà mình không thể theo hộ mãi được thì họ sẽ không có cái năng lực để họ tự chủ. Thì đấy cũng là cái ý tưởng chính xác mà các cái đơn vị hỗ trợ thì họ cũng đang làm cho các cái doanh nghiệp. Tức là mình chỉ hỗ trợ đường hướng thôi, còn chủ yếu doanh nghiệp phải tự lực làm. Thì mai sau nó mới theo, nó mới dễ được. Chứ còn nếu như cứ nhờ hỗ trợ bên ngoài mãi thì sẽ đến lúc không có hỗ trợ thì sẽ khó khăn. Anh mình có chia sẻ là khâu khó khăn nhất là xác định được cái chuỗi. Khi bên đơn vị đã hiểu thì mình gửi qua nội dung công việc đến cái nhóm ICS rồi để nhóm thực hiện dần. Khi trực tiếp thực hiện thì sẽ hiểu rõ được quy trình. Vâng ạ, thì đấy thì khi mà mình đã đưa ra cái tiêu chuẩn và đưa ra cái hướng dẫn thì họ sẽ thực hiện và họ sẽ hiểu dần.
chị Hồng Kông thì có chia sẻ là nếu doanh nghiệp đã có được đội ngũ nhân sự sẽ có những cái hỗ trợ tốt để xây dựng cái kế hoạch. Ngược lại thì nếu như không có đội ngũ nhân sự tốt thì nó cũng khó khăn. Có nhiều khách hàng và có nhiều tư vấn để cho họ, tức là ý này là muốn là để cho họ thực hiện thì phải có cái đội ngũ nhân sự tốt để hướng dẫn để cho họ thực hiện ấy. Còn nếu như mà không có đội ngũ nhân sự tốt ấy, thì khi mà tư vấn làm hộ thì những lần sau thì cũng sẽ không làm được ạ. Không giống ý của thầy Kiền như thế ạ. Vâng ạ, em xin cảm ơn ạ. Yeah, em cảm ơn Cindy. Next up, can you help to explain? Okay. Cảm ơn chị Liên. Hi, Tammy. Are you there? Hi, Tammy. Yes, I'm here. Okay, so with the first question, yeah, I will repeat again. How do you think an OMP or OHP would assist in managing contamination risk on your property or facility? So on the members in the group 1, I read that it takes a whole process, understanding, knowing, and executing the OMP in a right way, and as a result, so they can take advantage of OMP or OHP to firstly they will manage a team inside the farm, so they can understand what is happening inside the farm, and so they like what I mean is the manager can inform the members to know what they need to do in order to make sure that like on the they understand all activities inside the farm, and they also know how to manage the risk inside the farm. So I think that is the common opinion from the group 1. Yeah. That's fantastic. Yeah, I think that's really very relevant, and that's very good insight. Thì cô Tammy cũng có nói là cái ý của nhóm mình rất là tốt, đặc biệt là mình đã chỉ ra rõ được cái ở đây gọi là insight, tức là ở trong kinh tế mình thường gọi là sự thật ngầm hiểu, tức là một cái điều mà mọi người cần phải biết để mà mình có thể làm. Chẳng hạn như nhóm mình có đưa ra là các thành viên trong nhóm phải hiểu được cái kế hoạch này như thế nào để mình có thể quản lý được cái rủi ro từ kế hoạch OMP, OHP. I really like the way that they mentioned the management of the team, and that it's a good tool for the managers to be able to help the people working on the farm to know how to go about their duties. Yeah. Cô Tammy có nói là cái việc mà một cái người quản lý hoặc là cái người founder, khi mà họ hiểu được cái cách để mà quản lý cái rủi ro trong cái kế hoạch OMP này, thì họ sẽ sử dụng cái kế hoạch này để mà truyền đạt lại cho những người trong đội ngũ, để mà những người này họ có thể hiểu được cái cách như thế nào để mình có thể là quản lý được rủi ro, cũng như là mình làm được đúng như cái tiêu chuẩn của mình. Okay, thank you, Tammy. Cảm ơn Khang. Và sau đây thì em xin được mời đại diện của nhóm 2 để trình bày cái câu hỏi, cái phần thảo luận của nhóm. Em xin mời nhóm 2 ạ. Dạ, nhóm 2 chắc mời anh Lộc đấy. Anh Tấn Lộc. So hello Tommy, now we move on to the group 2. So
do we understand what it is that we improve discussions? Dạ, em xin mời anh Tấn Lộc ở nhóm 2 ạ. Dạ, em xin chào các anh chị ạ. Về phần thảo luận của nhóm 2 thì có đầu tiên ý kiến của anh Cường, đó chính là sẽ cái việc đánh giá hàng năm sẽ giúp chúng ta nhận ra những cái điều mà chưa tốt, cần hoàn thiện hơn, giúp mọi người có thể làm tốt hơn cái quy trình canh tác của mình để trong quá trình chứng nhận. Vì khi đánh giá này sẽ thực hiện ở bên thứ ba nhằm duy trì được cái chứng nhận của chúng ta và cũng như là cải thiện hơn trong quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn. Đồng thời nó cũng sẽ giảm rủi ro cho cái đơn vị cấp chứng nhận khi mà cái trang trại đó sẽ vi phạm những cái tiêu chuẩn trong quá trình sản xuất, và cái sản phẩm đầu vào của trang trại hàng năm nó không đảm bảo được các yêu cầu. Vì nếu không đánh giá quan sát hàng năm thì sẽ rất dễ xảy ra những sản phẩm đầu vào và đầu ra chúng ta sẽ không đạt theo tiêu chuẩn. Còn theo một ý kiến khác của chị Thường, tức là chúng ta việc phát hiện và xử lý kịp thời cái vướng mắc sai sót khi hoàn thiện hồ sơ tốt nhất, đó chính là cái lợi ích rất là thiết thực của việc chúng ta đánh giá được hàng năm của những cái đoàn inspector của chúng ta đi audit tại các trang trại. Và một ý kiến tiếp theo đến từ anh Tiến, đó chính là ngoài những kiểm soát rủi ro trong sản xuất thì quá trình thanh tra hàng năm còn ý kiến chúng ta là nhắc nhở người dân như nhà sản xuất là phải làm nghiêm túc các việc mà đảm bảo các yêu cầu trong quá trình sản xuất để sản phẩm phải đạt được cái chứng nhận. Và ngoài ra nếu mà họ vi phạm sẽ bị hạn chế tiếp cận với những kênh khách hàng, mất nhiều kinh phí hơn cho bên thứ ba để tiến hành đánh giá mà audit của hàng năm. Thì đối với các chi phí mà audit hiện tại thì chi phí lần đầu thì rất là cao, nhưng mà nếu mà chúng ta đạt được thì qua những đợt audit lần thứ 2, thứ 3 thì cái chi phí sẽ giảm đi rất là nhiều. Chúng ta không còn phải lo với những đoàn audit inspector nó phát hiện ra những cái mối nguy trong quá trình sản xuất. Thì mỗi lần phát hiện những mối nguy thì chúng ta phải cần cải thiện, và việc cải thiện quá nhiều lần như vậy thì dẫn đến cái chi phí chúng ta sản xuất rất là cao. Còn một ý kiến đến từ anh Lộc khác đó chính việc đánh giá hàng năm để giúp chúng ta duy trì được việc tuân thủ theo tiêu chuẩn áp dụng. Hai là phát hiện ra được những điểm chưa phù hợp, thì điểm chính là cần phải điều chỉnh lại ngay lập tức trong quá trình thực hiện, hoặc là điều chỉnh trong quá trình chúng ta lập kế hoạch sản xuất. Điều thứ ba là đảm bảo được chất lượng đầu ra cho sản phẩm đúng tiêu chuẩn. Tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng thấy những cái bất lợi, đó chính là việc chúng ta bị tăng cái chi phí đầu vào cho sản xuất. Đối với những người nông dân mà nhỏ hoặc là thực hành từ sản xuất theo hữu cơ thì việc mà chi trả những chi phí này rất là lớn. Còn một ý kiến đến từ cô Elon đó chính là có thể xem xét cái mà việc chúng ta đánh giá hàng năm này như một cách đào tạo thực tế, learning by doing. Những người sản xuất có thể quan sát cách đánh giá để có thể học hỏi cho việc đánh giá nội bộ của từng cái đơn vị tổ chức khi mà thực hiện sản xuất. Bên cạnh đó họ cũng thể mở rộng cái diện tích. Nếu nhìn thấy những cái thuận lợi khi mà đã được cái inspector hướng dẫn sau mỗi năm thì nếu chúng ta làm tốt thì chi phí sẽ được giảm đi rất là nhiều. Các câu hỏi tư vấn về các loại công nghệ, máy móc, thiết bị có thể để chế biến những sản phẩm giá trị cao hơn, được dùng để chúng ta làm cho mở rộng cái quá trình chứng nhận của chúng ta cho các sản phẩm về chế biến, để là thúc đẩy chuyển đổi số trong việc lưu trữ giấy tờ, hồ sơ, số liệu, ứng dụng chúng ta sẽ ứng dụng được nhiều cái công nghệ, phần mềm, hoặc là đào tạo người nông dân sử dụng được các phần mềm này, làm cho quá trình mà lưu trữ dữ liệu chia sẻ cho bên đánh giá thứ ba, và đồng thời là cái kênh thứ ba này có thể đánh giá một cái tính minh bạch trong quá trình sản xuất, nhưng mà cái chúng ta là hồ sơ sổ sách này được lưu trữ và cái bên thứ ba sẽ được cái quyền tiếp cận liên tục trong thời gian thực, thì nó sẽ làm chúng ta tăng cái độ minh bạch và tin cậy cao hơn. Như một số đơn vị như là có sử dụng cái tín dụng từ ngân hàng thì sẽ làm những hồ sơ để chứng minh tính thanh khoản cao hơn khi mà ngân hàng để đánh giá. Một ý kiến đến từ anh Phú chúng là việc đánh giá sẽ giúp cho các farm là phát hiện ra được những cái lỗi hoặc những cái mối nguy trong quá trình canh tác mà chúng ta chưa nhận ra,
Và đôi khi những điểm này đó là một điểm mà chúng ta không hề ngờ tới. Qua đó có thể giúp cho các farm mà sẽ có thể sẵn sàng với quy định tiêu chuẩn thu mua khách hàng, cũng như cái quy định của hệ thống chứng nhận. Nhìn xa hơn thì chúng ta thấy được là việc này giúp cho các farm giảm thiểu rủi ro về tài chính cũng như là thương hiệu. Vì khi phạm về các tiêu chuẩn an toàn này thì các hợp đồng có thể chúng ta bị đền bù tiền rất là nhiều. Ngoài ra cũng phải đánh rất cái giá trị về thương hiệu. Dạ. Đó là một số ý kiến của cái nhóm em ạ. Một ý kiến nữa đến từ chị Hà. Dạ. Một ý kiến đến từ chị Hà đó chính là việc mà ý kiến của chị Hà sẽ tương tự với ý kiến của các anh chị ở phía trên, đó chính là việc mà đánh giá hàng năm này sẽ giúp chúng ta nhìn lại được những cái việc mà họ đã thực hiện tốt trong năm nay và những điều chưa tốt trong năm, và những lỗi này sẽ giúp chúng ta làm cơ sở để khen thưởng cũng như là quảng bá sản phẩm của họ, từ đó kích thích cái cơ sở này nó sẽ làm tốt hơn nữa trong quá trình canh tác. Một ý kiến từ chị Quyền đó chính là sẽ là đảm bảo những sản phẩm mình bán ra là sản phẩm được chứng nhận tuân chủ các tiêu chuẩn đánh giá. Bên thứ ba đã giúp xác nhận và khẳng định được cái giá trị sản phẩm và giá trị thương hiệu của chúng ta. Còn một ý kiến góp ý thêm từ anh Cường đó chính sẽ cũng cho ý kiến của chị Quyền đó chính là củng cố với niềm tin khách hàng. Khách hàng biết farm mình đánh giá hàng năm, được kiểm tra kiểm soát một cách chặt chẽ từ khâu đầu vào đến đầu ra, thì việc mà người ta gia tăng cái niềm tin cho mình rất là lớn. Và một ý kiến đến từ anh Tất đó chính là việc bổ sung thêm đó chính việc đánh giá kiểm tra còn tăng cường sự tương tác giữa bên kiểm tra đánh giá và người sản xuất. Từ đó mà chúng ta sẽ có sự điều chỉnh và bổ sung một số quy định trong kiểm tra đánh giá để phù hợp hơn với thực tế và cũng như đưa sản phẩm nông nghiệp Việt Nam đáp ứng được cái tiêu chuẩn trong và ngoài nước. Qua slide tiếp theo. Dạ. Đó là một số ý kiến trong quá trình thảo luận nhóm của em ạ. Nhóm em Dạ, cảm ơn anh Lộc. So Mr. Khan, Dạ, cảm ơn anh Lộc. Hi Tammy. With the second question is what do you consider as the benefits of an annual inspection? And then this group, I think, has a lot of opinions, and I think all of them are very, I think, informative. And I can summarize that the annual inspection will create, I think, a win-win-win situation for firstly the farmers, secondly for the inspectors, thirdly for companies, and finally for the consumers. First of all, to the farmers, they will understand what they what they like, what they don't do it correct, what they don't understand correct, or even they may have the blind spot. That means even they do it perfect, but they still have the blind spot to know what they're doing wrong. So they can correct the OMP, or they can correct their activities to combine to abide with the standard that they follow, and they also improve their plan, their management plan. So in the next meeting, and to the inspectors, I think with the annual inspection, if like the operators do it better every year, so
you know, like the inspectors, they may have enough data, or they may you know, they do not need to spend a lot of time or effort to, you know, to ask the operators, because the operators have enough documents already. Yeah, because they learn from the last inspection, and now they do it better. So inspectors, yeah, they won't need to spend, you know, a long time revealing into the companies, you know. I think they will trust the farmers more. They but they also, you know, because the operators or the farmers, they do inspection annually. That means they are committed to the requirements, the standards. I think it's a part of the branding process for operators or even companies when they understand that. So they may increase the trust over time between like the companies and the farmers. And finally, with the consumers, so when they know that, you know, oh, that the farmer or that operator or that company does annual inspection, that means they are very serious. So that means like some of them, they post on social media, on their website. So the consumers, they may follow that, and they may agree to just, yeah, especially nowadays, you know, social media is very popular, so they can get access to those information very clear. Yeah. So then the consumers, they will trust more about the companies or the brands that they have. Yeah. So yeah, the things, the opinions from the group 2. That's fantastic. There's been a lot of work done by both groups tonight. It's fabulous that you have really made that connection, I think, between what Alex Mitchell shared with you about your marketing and, you know, sharing your story, and your OMP and your inspection are both very powerful tools to be able to use as part of your story. And so that's fabulous that you've made that connection, and I'll tell Alex and she'll be very happy. And yeah, there's so much positivity there, and you know, you're talking about the win-win situation. I completely agree with you all. It is a win-win, and it's an opportunity to improve every year if required. Inspectors and my technical staff in the office love looking at doing inspections and looking at reports for people who are really keen to learn and to improve. It's a real pleasure for us, and that continuous improvement and commitment to that annual reconfirmation of your commitment to the standards is fabulous. So yeah, some really, really important points there. You know, if it affirms what you're doing well, it gives you an opportunity to, as you say, see if there's any blind spots. So yeah, I think that you covered off on that really well. And if I can, I'll just briefly go back to group 1. I wasn't sure how many groups were doing that first question. So I just wanted to add to my comments on that, that I also feel that when you go work through the OMP, because it's broken up into the sections that we looked at earlier, it can make it easier and give you clarity when you're looking at what your contamination issues and risks might be. Because I know if I stand at my farm and I look at the whole thing as one great big enterprise, trying to pick out what my contamination risks are might be very hard. But if I'm looking at it and I'm looking at my water separate to my plant disease, separate to my inputs risks, those sorts of things, it makes it much easier to identify what those contamination risks are, so that you can then put the management practices in place against them. So yeah, fantastic. Yeah, got a lot done, everyone, in that time.
Yeah, thank you Tammy. Cô Tammy cũng rất là cảm ơn ý kiến của nhóm 2. Thì Tammy có nhấn mạnh một cái nội dung, đó là cái OMB và cái OMB và OHB như là kế hoạch quản lý hữu cơ này của mình cũng có thể sử dụng nó như một phần trong cái câu chuyện sản phẩm của mình, giống như cái hôm mà cô Alex có dạy chúng ta về cái bài học về cái xây dựng câu chuyện đó. Mình cũng có thể sử dụng những cái kế hoạch này. Nó không đơn giản là chỉ là những cái tờ giấy cô can, mà mình cũng có thể sử dụng nó để mà mình làm marketing cho cái farm của mình, hoặc là cho cái thương hiệu của mình. Thì bên cạnh đó thì cô Tammy cũng có một cái comment, cái bình luận cho cái câu hỏi của nhóm 1, để cô Tammy nói là cái OMB nó sẽ giúp cho mình biết được những cái rủi ro, những cái yếu tố mà nó có thể gây ra cái lây nhiễm chéo, hoặc là những cái từ bên ngoài, những cái nguy hiểm từ bên ngoài nó tác động tới cái farm của mình như thế nào, một cách rõ ràng chi tiết, chẳng hạn như về đất nước, về nguyên vật liệu đầu vào, về vật nuôi, từng mảng theo rất là chi tiết, để từ đó mà mình có thể là có cái biện pháp mình quản lý được tốt hơn. Thì đó là cái mục đích của cái OMB. Okay, thank you Tommy. Thank you everyone. Cảm ơn khá là nhiều. Thank you Tommy, thank you Mr. Khang. Trước khi mình cái phần mà mình trả lời các câu hỏi của các anh chị thông qua Google Form á, thì tại vì hôm nay thì cô Tammy cũng đang có việc bận, ở cái tòa nhà cô đang ngồi thì có thể đóng cửa sớm, cho nên là mình sẽ cố gắng xin phép các anh chị, mình sẽ cố gắng kết thúc sớm buổi hôm nay, tầm khoảng 5:30 thì mình sẽ kết thúc buổi hôm nay. Xin lỗi các anh chị về cái điều trên ạ. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Lỗi các bạn, vì cô Tammy đang đi công tác, mà phải chắc ở khách sạn ở đâu đó, phải mượn chỗ phòng phòng để xài, nên là ok, chúng ta có thể kết thúc sớm bữa nay tí. Mấy giờ rồi ta? Dạ hiện tại bây giờ là 3:57. Là mình dự kiến mấy giờ mình nghỉ? Khoảng 4:57, khoảng 5:30 thì mình sẽ kết thúc ngày hôm nay. Ok. Hello Tammy. I know we have some questions that we collected from the Google form. We have around 8 questions, I guess. But we try to finish around 9:30 p.m. Is that okay for you, right? Fabulous. Yeah, that's fine. Yeah, hopefully it's okay. So on the screen, you can see some question first. So Mr. Kang will have to consider the question, and when you have some question, you can please give your answer or opinion so the participant can get. Sure. Yeah. As you see on the screen, you can see all the questions. However, we can clarify the question again to make sure that you understand it. Yeah, so the first question talks about the advantages of an OMP compared to other management systems. An OMP is a requirement. You are required to have an organic management plan under the standards. So, I mean, the first advantage is that it makes you compliant and able to be certified. But another advantage is that it helps to bring all of your management, your quality management and your management processes into one place. So your OMP becomes your overarching document in terms of how you operate when you are talking about how you comply with the organic standards. Okay, thank you, Tammy. Về cái câu 1 ở đây mình có đặt cái câu hỏi tiếng Việt là OMP có những lợi thế gì so với hệ thống quản lý khác? Thì cô Tammy có trả lời là khi mình làm một cái OMP thì ở đây nó là một cái tiêu chí cần, tức là một cái điều kiện cần để mình có thể mình đạt được cái chứng nhận hữu cơ. Thì về cái lợi thế thứ hai đó là khi mình có cái OMP, tức là mình
cái OMP nó sẽ bao gồm tất cả những cái nguyên tắc quản lý của tất cả những cái rủi ro, chẳng hạn như về đất nước, về sâu bệnh, về vật nuôi, thì chỉ trong một cái tờ giấy thôi, trong một tờ giấy mà trong một cái tài liệu thôi, bộ tài liệu thôi, thì từ đó thì mình có thể là mình ghi vào cái bộ tài liệu đó, và mình từ đó mình có thể có một cái nhìn tổng quan hơn về nguyên toàn cái hệ thống canh tác của mình, từ đó mà mình có thể quản lý nó một cách dễ dàng và chi tiết hơn. Thank you, Tammy. So now we move to the next question. Yep. Yeah. Could I just ask for some clarification on the second question, please? Yeah. Okay. So I think the second question. So during the time when you have inspected so far, so how much percentage? That means like of operators, I think, and those who who obtain organic certificate. That means they pass. Yeah, maybe. Okay. All right. So how many do we not give a certification contract as a percentage of the people that we inspect? Yes. Yes. Okay. So very few. It's processes, and I mentioned earlier about after the inspection, it comes to the office or our technical officers to do a certification review. And they will then communicate back to the operator if there are any non-compliances. And the non-compliances need to be closed out within different periods of time, depending on how severe they are, how much of a risk they pose to the organic integrity of the products. So as long as the operators follow those directions and close out those non-compliances, once they have been closed out, then a certificate will be issued. We only get to the stage where we deny or decertify people if they don't do what is required to close out the non-compliances. And that doesn't happen very often at all. So generally, they will say there might be a non-compliance raised because of there wasn't a derogation, or there wasn't correct storage of a product, or something like that. Whatever it might be, they will give you the opportunity to close out that non-compliance. It's not an immediate, oh, you have a non-compliance raised at inspection and therefore you don't get certified. There is the opportunity to rectify, and we can assist in helping you to interpret the standards in terms of how that can be closed out. Yeah. So there's very, very few people don't get their certificate once they've been inspected. Yeah. Okay. Thì câu trả lời của cô Tammy thì cô Tammy cũng nói là một cái tỷ lệ nói chung là cũng rất là nhỏ. Những cái cơ sở mà không có đạt được cái chứng nhận hữu cơ, thì theo cái quy trình cô Tammy cũng có nói là giống như là khi mà nhận được những cái hồ sơ thì họ cũng đi về cái văn phòng để bắt đầu xem, đánh giá lại những cái chỗ nào mà nó còn tồn tại khi mà họ không có đạt được, thì có thể họ sẽ phải liên lạc lại với cái người sản xuất, hoặc là để mà xác nhận là có đúng như vậy hay không. Và thường thì những cái cơ sở này cũng từ đó là họ làm rất là chuẩn xác, nên cái tỷ lệ mà không có đạt được chứng nhận hữu cơ thì nó cũng không có nhiều. Về cái tỷ lệ phần trăm thì cô Tammy không có đưa ra, nhưng mà cô nói cũng tương đối ít. Okay, thank you, Tammy. So we move to the next question. Yep, great. Yeah. This is a great question. How to develop a good OMP that informs all the members in your farm to follow. So the best way that I feel, and other people may individually think differently, is to look at the standards that you are wanting to be certified to,
alongside your OMP template or any other OMP format that you may choose to do for yourself that works for your business, and go through section by section for the parts that are relevant for you. So if you've got plants, then you go through the sections that are relevant for plants. If you've got livestock, you go through the sections that are relevant for livestock. If you've got both, then you would do both. And look at each section and say, okay, is the way that we do things now that relates to this section compliant with what the standard says? If it is, then you document that, or you insert the way you've already documented what you do into that part of your organic management plan. If it's not, then you look at what do I need to change to be compliant to that section? And then you change your management process to make it compliant to that section of the standard, and then that's what you enter into your OMP. And you keep going like that until you've gone through all of the sections that are relevant for your business. In terms of making it so that all the members in your farm can follow, I think it's just important to use everyday language wherever possible that people can readily understand, and that you have clear workflow processes that make people be able to easily know how they need to complete different activities to make sure that they are following the OMP. Okay, so can I have a question? So I want to clarify. For example, if an operator, make a change in the management, so so they have to change the way they manage, right? To follow the section, right? As you. Yes. So that, yeah, they have to change. Okay. Yes, that's right. Yeah. So then they would need to train. So if there's something that when they're developing their OMP, if there is something in their management that they need to change from the way that they've done things before, then they need to make sure that they provide training to the people that are working on the farm so that they know that there is a new way to do things and they know how to do that new way. Okay, thank you, Tammy. Tammy trả lời để mà mình có thể là làm một cái OMP tốt, đầu tiên là tốt trước là mình phải biết được cái tiêu chuẩn cũng như cái chứng nhận nào mà mình sẽ lấy, và từ đó bắt đầu mình sẽ tìm kiếm cái mẫu OMP hoặc là cái mẫu OMP như mình tự mình làm ra cũng được, nhưng mà cái mẫu đó nó phải đảm bảo là nó có đầy đủ các yếu tố. Thì sau đó bắt đầu mình sẽ dựa vào cái OMP đó, mình sẽ đi theo từng mục, mình xem từng mục xem nó có liên quan gì tới cái trang trại của mình hay không. Chẳng hạn như trang trại của mình chỉ nghiêng về trồng trọt thì mình sẽ chỉ làm cái phần trồng trọt, còn nếu mà trang trại của mình là về phần chăn nuôi thì mình sẽ làm phần chăn nuôi, nếu mà trang trại của mình có cả hai thì mình làm cả hai luôn. Thì sau đó nó bắt đầu mình sẽ dựa vào cái OMP mình có thể để mà mình thu thập các loại giấy tờ. Còn nếu mà cái trường hợp mà mình có thay đổi về cái dựa vào OMP mà mình có thay đổi gì về cái phương pháp mình canh tác thì mình phải truyền tải cái thông tin này, mình phải training cho những thành viên trong nhóm để mà họ có thể là họ hiểu được mình đang thay đổi một cái phương pháp mới để cho nó phù hợp với cái OMP, và cái cách mà mình truyền tải tới thành viên cũng rất là quan trọng. Thì mình có thể truyền tải thông qua, mình có thể là mình hướng dẫn, hoặc là mình có thể mình tập huấn, hoặc là có thể là mình làm những cái poster hoặc là này nọ, mình nói về cái quy trình làm việc nó như thế nào để mà các thành viên họ có thể xem hoặc có thể nghe được và có thể họ làm theo. Thank you, Tammy. So we move to the next question. Oh, I think you are mute. Okay. You are mute, I think so. Apologies for that. I'm off mute. Yep.
For the fourth question, I might share my screen again and just bring up the OMP template. Is it possible for me to share my screen? Yep, I think you can share your screen. It's telling me that I can't share because somebody else is sharing. Okay. Đen ơi, em có thể tắt cái share màn hình được không Đen? Okay. Cô đang co-host không? Cô đang co-host cho cô không? Đang stop màn hình đi để ok. Okay, can you see my screen? Yep. Yes. Okay. So this question is about is the OMP in general or in detail? And I think the second part of the question is relating to if there are changes in things, does it get updated? So the answer to the part about it being updated is in front of you here. Every year you need to update your OMP, and if there are any changes, so you need to go through your OMP and see if anything has changed, and if it has, then update your OMP. So if you've changed your crops, you change who you get your inputs from and what you use on your property, those sorts of things, then each year you would answer here yes or no to are there any changes, and if there are changes, then you would tell us what pages or what sections. So down here, when that was changed and which section the change has been made in, and are there any changes to your certification. So then you would send us your updated OMP, and by telling us which sections have been changed, it makes it easy for us to identify. Okay. Okay, can you stay here so I can explain to Yes. Thì ở cái trang đầu tiên của mình thì trước cái trang là mình làm cái bản cam kết là hoặc là mình chọn cái chứng nhận hữu cơ mình sẽ làm theo, thì phía dưới nó có cái phần là về cái thông tin liên lạc cũng như là cái phần update, là phần cập nhật. Chẳng hạn như nếu mà mình ra cái nháy chuột của Kotami thì mình có thể thấy là có câu hỏi là nếu mà bạn có những cái thay đổi nào so với cái OMP hiện tại hay không, thì nếu mà có thì mình đánh yes, nếu mà không mình chọn no. Thì ở phía dưới thì mình có thể là cái thay đổi là gì, ngày thay đổi, và những cái phần nào cần thay đổi thì mình sẽ ghi vào đó. Thank you. And the other part of that question was about whether it's general or in detail. So that really depends on the section. So for example, this farm profile part is quite general, talks about the average annual rainfall and what your climate is, the major activities on the neighbouring property boundaries. But then when you get into the separate areas such as biodiversity or soil management, you have to describe. So this is more detailed. So how you monitor and manage the standard requirements in terms of biodiversity and the environment. So these particular sections require more detail. They need to provide enough detail so that when the inspector comes, they can verify that what you are doing matches what is in here, and that the way that you are managing things meets the conditions of the standards. Okay. So in a situation that we make a change, so in the next inspection, like does the operator need to to make a new OMP or not, or they just explain in the box? Yeah, so if you need to update a section, you don't need to do a whole new organic management plan. If you keep it in a Word template, then you can just make amendments to that particular section, and then you just tell us in the area above what sections you've changed. Okay. Resubmit. Thì cô Tammy cũng có nói là cái trường hợp nếu mà chúng ta có cái thay đổi về cái hình thức canh tác sau mà cái lần đầu tiên, có thể là họ đề xuất, hoặc là họ có thể là hướng dẫn chúng ta làm như thế nào cho nó chính xác, hoặc là
hoặc là chúng ta nhận ra là chúng ta phải làm cái cách nào đó cho nó phù hợp với cái tiêu chuẩn hơn, thì chúng ta phải thì chúng ta không cần phải làm một cái OMB mới, thì chúng ta chỉ cần là ở trong cái ô của từng mục, thì chẳng hạn như cái thông tin cũ thì chúng ta vẫn để đó, nhưng mà chúng ta sẽ đánh nó phần dưới, những cái nào mà chúng ta thay đổi chúng ta ghi vào, thì thường là chúng ta phải để là cái file Word, cái file gốc Word lại, để chúng ta có thể cập nhật thường đánh cái phần phía dưới, những cái gì mà chúng ta thay đổi hoặc là những cái chúng ta cần cập nhật. Okay. So I think that's answered that question, but I'm happy to elaborate if anybody needs any more clarification on that. Yeah, thank you, Tammy, and thank you, Mr. Khan. Before we move on to some more questions, because we have a short time left, so we will prioritize some direct questions from the participants in the main room. So that's okay? Yes, sure. Yeah. Cảm ơn Mr. Khan và cô Tammy. Thì cho hiện tại mình còn thời gian cũng ít, nên em xin phép được ưu tiên những câu hỏi mà tại phòng họp chung. Nếu mà các anh chị có câu hỏi trực tiếp thì có thể giơ tay và đặt câu hỏi trực tiếp với cô Tammy. Em xin mời các anh chị. Dạ, em xin hỏi các anh chị là mình nếu mình có câu hỏi trực tiếp thì mình có thể là giơ tay và mình có thể đặt câu hỏi trực tiếp với cô Tammy luôn ạ. Em xin mời các anh chị. Cho mình hỏi luôn. Dạ, mời cô Yvonne ạ. Vâng, hỏi cô xem là trung bình là một cái lần đi đánh giá như thế, một farm ở dưới đó khoảng diện tích bao nhiêu và mất chi phí khoảng bao nhiêu? Dạ, em cảm ơn cô ạ. Năm đầu mất bao nhiêu và những năm sau thì mất bao nhiêu? Ví dụ như là một farm ở trung bình bên đấy, ví dụ 50 hectare hoặc là 30 hectare chẳng hạn, tức là mức ấy. Có thể cô có thể cho biết được không? Yeah, cảm ơn cô Yvonne. Hi Ami, hi Tammy. So can you share how can you inform us about like the cost for a farm in Australia? So can you give an example, like about how much for an area, and yeah, something like that. So how much it costs to buy a farm, or how much it costs? How much to, yeah, for example, as an inspector. So when you come to a farm, and how much does it cost? I think from the operator to pay. For example, if he or she has a 5 hectare, a land of farm. Yeah. Yeah. So for a farm in Vietnam, we work on a daily rate. So there is an annual fee, which is $1,045 per year at the moment. And then the inspection on top of that, which we charge $660 per day. And that's $660 per day for the actual inspection and the report writing. And also there is a lower daily rate for travel to and from the property that I can't quite remember. So it doesn't matter what size the property is, it's done on a daily rate and to a minimum of half a day. So the bigger the property is, the longer the inspection will take and the more it will cost. But generally for a single farm, it would never take more than 1 day. It only usually takes more than 1 day if there is major processing attached to it, or if it's a grower group. Okay. I can catch up you. So can you repeat again? Like the annual fee is $1,045. Yeah. 45. Yeah. Okay. And the daily rate is $660 for a local inspector. Yeah. For a visit, right? A visit per day, right? Yeah. Họ tính theo chi phí ngày, họ tính theo diện tích không quan trọng. Mỗi ngày họ tính là $660. Okay. So that including traveling costs already, right? $660 right?
Yeah, so if they travel there in one day, do the inspection and then get home again, it's only going to be 660. If there is other travel time, say they take them half a day to get there, then there is a travel rate which is lower than the inspection daily rate. I can't remember off the top of my head exactly what it is. It's on the fee schedule, which is on the website, but it's lower than the 660, and that's just for the time that it takes to travel. Okay, thank you. We're trying to get local inspectors trained at the moment so that we can reduce the inspection costs for people in Vietnam. Yes, I also interviewed one small farmer certified by NCO in Lismore in last April. They said it costs about $1,000 a year. It's just about equal to the retro for car. That's not very expensive for Australian farmer for the certification cost, and a new inspection only just about $1,000 per farm, even small or large. Yeah, there's a bit of a difference in Australia though, Ken, because we have levies and things like that in Australia that we don't charge to international operators. So the bigger the operation and the more income they have, then the higher they pay more levies. But we don't do that for international operators. There's no limits. In Australia, the levy is the standard $60,000. Is that correct? It's anything over $80,000 is subject to the levy. Yeah. Thầy dịch từ không hay là để thầy tiếp cái đoạn này? Vậy nếu mà thầy dịch thì chắc thầy dịch cho nó rõ. Thì tôi cũng có kể năm rồi tôi đi phỏng vấn một nông dân ở Úc, ở phía Lismore, ở phía gần Brisbane đó, thì ổng nông dân nhỏ cũng chừng 1 hectare, thì ổng nói một năm ổng trả tiền phí của NASA khoảng chừng $1,000 và tiền inspection, tiền lặp lại đó, thì ổng nói còn nó bằng đóng thuế đường cho một chiếc xe thôi, cho nên đối với người nông dân mà trả phí chứng nhận ở Úc là chuyện đó là chuyện nhỏ, chuyện không có thành vấn đề. Nên là người ta không có ngán cái phí, mặc dù một ông nông dân nhỏ làm chừng chưa tới hectare đất trồng rau đó. Thì những người nông dân lớn mấy chục hectare, 100 hectare, 1000 hectare thì cái phí nó cũng vậy thôi, nhưng mà cái ở đây nó tra thêm một cái phí nữa là phí levy, giống như là cái chuẩn là nếu người nông dân đó chứng nhận cái hàng hóa của họ là hữu cơ thì từ 80.000 trở lên, họ bán cái sản phẩm đó, họ khai báo là hữu cơ đó, họ bán $80.000 trở lên, từ đó thì họ mới lấy phần trăm. Ví dụ họ lấy 1% của từ 81.000 trở lên, cái đoạn trên đó là một cái cách tính. Như từ nếu người nông dân bán mà doanh thu dưới 80.000 thì họ chỉ đóng tiền phí inspection hàng năm thôi, phí đánh giá lại hàng năm thôi, có chừng $1,000, hơn $1,000 thôi. Thì đánh giá tính theo mỗi ngày là $620 trên ngày tại Úc, thì cộng theo nếu mà tối thiểu là phải đánh giá nửa ngày, nó farm nhỏ farm lớn thì có thể 1-2 ngày đó. Thì đó là cái giải thích của bên đây. Còn nếu bên Việt Nam thì chắc cũng phải tốn hơn, để có người cử vào Việt Nam thì tốn chi phí, làm chi phí nó tăng lên. Còn nếu ở Úc thì nó rất là rẻ so với người nông dân Úc. Tôi nghĩ nếu Việt Nam mình có những cái tiêu chuẩn mà tốt, mà tự bên Việt Nam mình sao chuẩn của mình làm sao làm để thừa nhận quốc tế, thì một năm ông nông dân đóng có $20, có $1,000, có 20 triệu, thì việc đó đâu có với nông dân mình đâu. Mà hiện nay tôi thấy mới tới cả 100 triệu, chưa nói là tiền chứng nhận, còn thêm tiền tư vấn nữa, rồi mấy chục triệu, có 100 triệu, gom lại 200-300 triệu thì đúng là điều khó thiệt. Đấy chính là rào cản cho nông dân chuyển đổi sang làm hữu cơ đấy thầy ạ. Bởi vì những năm đầu là bao giờ cũng, một là hòa vốn, hai nữa là không có lãi mấy, mà nông dân thì sợ nhất là cái chi phí đánh giá về chứng nhận cao quá. Vâng, cảm ơn cô. Cảm ơn cô hôm nay đã chia sẻ. Dạ, cảm ơn Vivon, cảm ơn thầy Kiền. Dạ, em xin mời anh Trần Tất Nhật ạ.
xin phép là vì hôm nay cũng có cái công việc nên là hơi bận chút xíu nên là cũng không theo dõi được từ đầu đến cuối. Nhưng mà xin hỏi cô Tomin là có cái việc là cái thời hạn của cái chứng chỉ hữu cơ của Úc ấy là được bao lâu này? Và thứ hai nữa là cái tiêu chí nào trong bộ tiêu chuẩn hữu cơ của Úc ấy là quan trọng nhất, bắt buộc phải hoàn thiện, nghĩa là người trang trại phải có, và cái trong đánh giá tiêu chuẩn của Úc có thời gian khắc phục cho người dân không sau khi đánh giá chính thức ấy. Đấy. Và cái thời gian đó là bao lâu, tôi cũng muốn hỏi như vậy thì... Dạ, em cảm ơn cái người Vâng ạ. Cái này cũng rất là quan trọng đấy. Trong quá trình làm là người dân hay mắc, các trang trại hay mắc cái vấn đề này. Dạ, em cảm ơn cái câu hỏi của anh ạ. Xin mời Mỹ Thị Khanh. Dạ, thầy Nhật cho em hỏi thêm về cái ý hồi nãy thầy nói lúc cuối là cái đoạn cuối là giống như là làm sao để mà mình khắc phục hay sao thầy, để em... Đúng rồi, cái đấy khắc phục như thế này anh ạ. Trong quá trình dạ. là các trong đánh giá thì nó có các bộ tiêu chí, mỗi tiêu chí ví dụ như là giống thì nó như thế nào, hay là phân bón ra sao. Nếu mà trong quá trình làm thì người trang trại người ta suy nghĩ, và hai nữa tư vấn ấy, thì người ta có khả năng là sai lệch đi một chút, nó chưa đúng. Thì bây giờ là khi chuyên gia đánh giá đến thì người ta tìm hiểu và người ta thấy là chưa đúng, thì cái thời gian mà khắc phục vấn đề đó là bao lâu, nghĩa là người làm sao cho nó đúng đấy. Đấy, cũng hồ sơ cũng như trang trại thì cái thời gian đó là bao lâu. Dạ rồi, em hiểu rồi. Anh hiểu chưa? Cần giải thích thêm. Dạ rồi. Hi Tammy, so he asked like about the expiration of the certificate. Yeah, and the next question is on the requirements of the Australian organic standard. So, which is the most important requirement that the operator must do? And the third question is if the operator there's something something incomplete or wrong, and how long does it take correcting that, and to inform the inspector that they correct that already. Yeah, do you get the question? Yes, so I think I've got the question. Okay. Thank you. So most certificates last for 12 months from the date of issue. So you need to be inspected within every year and in enough time to enable the inspection report to get through to the office and for it to get through the queue and be reviewed and have another certificate issued. So they usually last for 12 months. In terms of what's most important, it's hard to say. You need to be compliant with the whole standard, but probably the key thing is to make sure that there's no non-allowed inputs used on the property, so no chemicals or anything like that that are not allowed in the standards. And in terms of how long to fix things, that can be anything from an immediate suspension if there's something like there's been chemicals spotted on the property and evidence that the chemical has been used on the property. That will be an immediate suspension until it can be investigated. But generally, it's more regularly. It's you get about 30 days to rectify. Okay. And the most common non-compliance is purely record keeping. So it's about putting different processes in place to have your records kept in a more thorough way. So that means like it depends on the issues that they have, right? So yes. It may take 30 days in terms of chemical, as you mentioned, right?
No, yeah. So if it's chemicals, then it's immediate suspension while it's investigated. So you go under proposed suspension. But more normally, if it's just something like records or something like that, you get 30 days to respond and say what your root cause analysis and how you are going to change your management so that you're compliant. Yeah. Chào thầy Nhật. Thì câu trả lời của cô Tammy là cái chứng nhận hữu cơ của Úc nó cũng tương tự như chứng nhận của Mỹ hoặc là của Nhật hoặc của châu Âu là 1 năm. Thì bắt buộc là cái người sản xuất thì họ phải đánh giá lại hàng năm về cái quy định hoặc là cái yêu cầu nào quan trọng nhất. Thì cô Tammy nói cũng sẽ rất là khó để chỉ ra, nhưng mà có thể là cái phần đầu vào mình phải kiểm soát cho nó chặt chẽ, nó không có bị nhiễm hóa chất hữu cơ. Và còn về cái phần khi mà chẳng hạn như nông dân họ gặp một cái việc mà nó không có phù hợp và không đúng, thì làm sao, thì bao lâu để mà họ có thể chỉnh sửa hoặc là có thể là thông báo. Thì ở đây thì cô Tammy có nói là thì trong vòng 30 ngày thì 30 ngày, chẳng hạn như trong trường hợp này là về có những cái dấu hiệu của phân thuốc hóa học thì phải thông báo trong 30 ngày cho bên đánh giá. Không biết câu hỏi câu trả lời như vậy có rõ không nha thầy? Dạ, rõ rồi anh ạ. Và rất là cảm ơn thank you Tammy và các anh. Và tới câu hỏi tôi đây thế thôi ạ. Và được rồi ạ. Dạ, em cảm ơn thầy Nhật. Cảm ơn Khang. Dạ các anh chị ạ, bây giờ mình cũng đã tới cái thời gian mình có thể tại vì thời gian của mình cũng đã có hạn và gần hết giờ, thành ra là em nghĩ có thể có nhiều câu hỏi hơn nữa. Mình có thể là truy cập website của NASAA Organics, mình có thể tương tác trên diễn đàn của website và những câu hỏi mà trên Google Form mà vẫn chưa được hỏi cũng như là chưa được trả lời thì NASAA Organics sẽ gửi đến cô để Tammy để có thể trả lời sau. Hello Tammy, because the time now is over. So I think we have some left questions that we haven't been answered yet. So we will try to send it to you via email, so you can spend time on answering that later. Yes, that would be great. I'm more than happy to respond to questions. Yeah, if you send them to me by email, that would be great. Yeah, thank you so much. Before we close the training today, I would like to invite Dr. King to give a closing speech to everybody. Okay, thank you, Tammy, and thank you, Ok, and thank you, Kang, for your excellent contribution today for the session. Especially for participants, they are new to OPM, and some of them are interested in applying Australian organic standard like NCO. We hope after your training and our Vietnamese farmers and business know more about NCO, and hopefully next year we start some pilot certification in Vietnam. And thank you for our participant today, and yes, all the best for a new year and new test in Vietnam. Thank you, Tammy, again. And thank you so much, everyone, for coming and listening, and for your fantastic questions and discussions in the breakout groups. It's wonderful to be with you all. So we would like to thank you so much for your time and your presentation today. I think it's pretty useful and helpful to all participants. Hopefully we'll get more knowledge about that one. And in the future, when you want to apply the OMP, so they know how to do it step by step. And once again, thank you so much for your time. You're very welcome. Thank you. Goodbye, night, everybody. Cảm ơn các anh chị, các quý đại biểu đã tham dự ngày hôm nay. Và em xin mời các quý đại biểu cũng có thể tham gia vào cái buổi tập huấn tiếp theo của Mecomolis vào ngày mai từ 3 giờ đến 6 giờ giờ Việt Nam, với chủ đề là hệ thống minh bạch thực phẩm ở Việt Nam, viễn cảnh hiện tại và tương lai, được trình bày bởi cô Nguyễn Thị Phương Liên từ Hiệp hội Minh bạch thực phẩm Việt Nam. Và trân trọng kính mời tất cả các anh chị, các đại biểu cùng tham dự vào ngày mai. Rồi, cảm ơn thầy Kiên, cảm ơn ốc, cảm ơn Khang. Chào tất cả. Okay, xin chào Lớp tất học. cả. Vâng, hẹn gặp lại ngày mai. Rồi. Yeah. Thank you. Okay. Thank you. Thank you.